Thanh Hằng được chia như thế nào giữa công việc và cuộc sống? Phần lớn Hằng sẽ ưu tiên cho công việc. Nếu mà không bận đi show những cái show vào buổi tối thì thường là sau 5 giờ thì Hằng sẽ dành cho gia đình. Tại vì thường thì chồng của Hằng cũng là công chức, cho nên là cũng sau 5 giờ thì cũng đã xong việc, cho nên Hằng nghĩ mình phải ưu tiên cho gia đình. Như vậy là 5 giờ là khoảng 6 giờ rưỡi là hai vợ chồng ăn tối cùng với nhau. Đúng rồi, thường Hằng sẽ ăn tối trước 7 giờ. Thôi chết rồi, tôi toàn ăn sau 7 giờ không? Đó là do tại sao mà tôi thích mỡ và cô ấy không có mỡ. Rồi, câu nói cửa miệng của Thanh Hằng mỗi khi mà tức giận là gì? Tức giận Hằng không nói nha. Không nói gì luôn? Dạ. Thì nếu mà mình cảm giác như là nóng tính mà chỉ sơ sơ những cái chuyện nó rất nhỏ thì mình sẽ wow, tại sao như vậy? Nhưng mà phần lớn nếu mà nó chuyện thực sự nghiêm trọng thì Hằng giữ im lặng. Im lặng. Dạ. Nhưng mà thường im lặng đó Hằng sẽ thở và để mình calm lại. Sau 3 giây đó nó có thể là một cái solution, một cái giải pháp nào đó. Dạ. Thật ra cái việc đó cũng không dễ, bởi vì cái cơn giận của mỗi một người á, nó thường hay có xu hướng bộc phát và chúng ta ít khi nào có khả năng kiểm soát nó, bởi vì chúng ta muốn xả nó ra mà. Nhưng mà nếu mà chúng ta có thể kiểm soát được nó thì là một phần là chúng ta đã đạt tới cảnh giới tu tập rồi đó. Thật ra lúc mà mình nóng giận nhất thì những cái suy nghĩ nó rất là nhanh và thường nó sẽ phản kháng lại với cái tình huống mà trước mắt. Thì Hằng nghĩ là lúc đó hoàn toàn nó không tỉnh táo và nó cũng sẽ không hay, nó cũng sẽ tổn thương cho người đối diện. Đồng ý. Giữa việc đi catwalk trên một đôi giày cao gót 30 cm và việc trở thành một người vợ đảm đang thì việc nào khó hơn? Hằng nghĩ hành trình dài mình xây dựng một hình ảnh một người vợ nó chu toàn nhiều thứ thì Hằng nghĩ nó sẽ khó hơn. Dạ, nó bắt buộc mình phải tìm hiểu về đối phương rất là nhiều, về tất cả những hành vi, về tư duy, về cái cách sống, tất cả nhiều thứ thì nó bắt buộc là mình phải thích nghi từng ngày, tìm hiểu từng ngày và linh hoạt để xử lý nó. Nó cũng có một phần giống như là chuyện mình sẽ đi mang trên đôi giày cao gót, nó có những cái tình huống mình cũng không bao giờ lường trước được. Thì Hằng nghĩ nó có một cái điểm chung là chúng ta phải chuẩn bị một cái tâm lý để xử lý tốt cùng với một cái tâm thế tích cực nhất. Dạ. Dạ. Câu thứ tư, nếu được hoán đổi cuộc sống trong một ngày với một người khác thì Hằng muốn đổi nhân vật nào? Chưa nghĩ tới luôn á. Thì bởi vậy mới là câu hỏi khó mà nhanh. Và trả lời chưa nhanh được miếng nào chứ. Hằng không có một hình tượng rõ ràng, nhưng mà Hằng nghĩ là mình muốn là một người vô tư nhất, có thể là một chút là sự vô tri đi, nhưng nó hoàn toàn nó trong sáng, rất là vui vẻ, một cái gì đó mình đón nhận, đôi lúc là sẽ không phân định nó sẽ đúng sai mà nó chỉ là ok, mình thể tự quyết, tự làm và không lo nghĩ tới hậu quả chẳng hạn, ví dụ vậy. Dạ. Vậy là cuộc đời của Bạch Tuyết á, Bạch Tuyết có phải lo nghĩ gì đâu. Nhưng mà thật ra nếu mà sống cuộc đời của một người không lo không nghĩ, thả lỏng hoàn toàn á, thì tôi nghĩ khó thể thành công lắm. Bởi vì bản thân của người đấy chắc chắn sẽ không có những cái kế hoạch cho cái đường hướng hoặc là hoạch định cuộc đời của mình. Thì Bạch Tuyết chỉ có phim nhựa khoảng 1 tiếng rưỡi thôi, nhưng cuộc đời sau đó after that thì mình không có thấy gì hết. Dạ, có lẽ quan là trọng là cái ông hoàng tử lấy bả. Cô ấy cũng phải trưởng thành như thế nào đó thì nó không có lên hình. Người ta chỉ thấy lúc mà cổ vui vẻ và vô tư nhất thôi. Thì nếu mà là một cái khoảnh khắc mình thể ước là mình là một cô gái hoàn toàn rất là vô tư và vô tri đi. Thì nó chỉ là một cái moment, nhưng cuối cùng chúng ta phải quay lại cuộc sống và chúng ta phải có vui thì nó phải có buồn, nó là một cái thế cân bằng. Cho nên đối với Hằng, cái tâm thế Hằng rất là chào đón tất cả mọi tình huống nó đến với mình. Và quan trọng là tâm thế.